Xin chào các bạn. Có một cách chăm sóc hoa lan đơn giản và rất dễ, giúp cho cây luôn có được rất nhiều hoa nở rộ. Hôm nay tôi chia sẻ một loại phân bón mới. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta luôn phát triển được rất khỏe mạnh, lá luôn xanh. Với cách làm này, các bạn sẽ tiết kiệm được chi phí. Chúng ta sẽ luôn có được những cây hoa phong lan, bộ rễ phát triển nhanh, những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Nó giúp cho hoa luôn nở nhiều, hoa luôn rực rỡ, giữ trên cành được lâu hơn. Và điều này sẽ giúp cho những cành hoa lan nở rộ quanh năm. Các bạn nên sử dụng gạo. Nó có chứa rất nhiều vitamin B, rất tốt cho hoa lan. Và hãy dùng 3 thìa. Cho vào 500 ml nước. Các bạn sử dụng bột quế. Chăm sóc những cây hoa lan, bột quế sẽ giúp ích rất nhiều. Và nó luôn có chứa rất nhiều dinh dưỡng, có tính kháng khuẩn khử trùng rất tốt. Hãy dùng 1 thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Để một cây hoa lan luôn được xanh tốt, phát triển được khỏe mạnh hơn, trước khi bón phân, các bạn cần phải tưới nước cho cây. Điều này rất quan trọng. Nó sẽ giúp cho cây tăng cường trao đổi chất. Và các loại phân bón sẽ dễ dàng hấp thụ qua rễ rất tốt. Các bạn để như thế này trong 30 phút. Và điều này sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu, nó sẽ được phát triển rất nhanh và được phục hồi rất tốt. Nếu các bạn không làm cách này thì những loại phân bón sẽ trở nên vô ích. Và đây là cách lựa chọn tốt nhất để những cây hoa lan của các bạn nó luôn có được những chiếc lá xanh và cứng cáp, khỏe mạnh hơn. Khi các bạn làm điều này sẽ thúc đẩy giúp cho cây trao đổi chất rất tốt. Và chúng ta sẽ có được những bụi hoa lan xanh tốt. Một điều rất tuyệt vời là những chiếc lá sẽ luôn được hồi sinh, cứng cáp và khỏe mạnh hơn. Dù các bạn trồng trên những loại chậu khác nhau thì cách làm này vẫn luôn hiệu quả. Và nó sẽ là điều kiện tuyệt vời giúp cho hoa lan phát triển được rất nhanh. Sau đó các bạn lấy những chậu hoa lan ra. Và nó sẽ giúp cho hoa lan được xanh hơn, khỏe hơn. Chất trồng rất bẩn. Nó sẽ cản trở quá trình trao đổi chất của cây. Đây là nguyên nhân làm cho hoa lan của các bạn không phát triển. Và những cây hoa lan sẽ không bao giờ có hoa. Nếu các bạn không làm cách này
thì những loại phân bón sẽ trở nên vô ích. Và đây là một trong những nguyên nhân cũng làm cho nấm và vi khuẩn phát triển rất nhiều trên hoa lan. Sau khi nước này đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn sẽ cho nước gạo này vào chung, để những dưỡng chất có trong gạo này sẽ được hòa tan vào nước. Và phương pháp thứ nhất, các bạn hãy dùng những miếng bông mềm này. Chúng ta sẽ lau cho các chiếc lá này. Các bạn có thể áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Và hãy nhớ lau dưới mặt lá này để ngăn sự phát triển của các loại côn trùng trên hoa lan. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá hoa lan luôn được khỏe hơn, xanh hơn. Và những cây yếu ớt nó sẽ dần được hồi sinh. Lá mới phát triển rất mạnh mẽ. Và đây cũng là cách để loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất tốt. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển được rất nhanh. Những chiếc lá sẽ dần trở nên to và rất khỏe. Và cũng là cách để giúp cho cây trao đổi chất được nhanh hơn. Lá rất xanh và mặt dưới rất đẹp. Sau đó các bạn cho vào bình phun. Và đây là cách thứ hai. Các bạn hãy phun trực tiếp lên những cây hoa lan này. Và nên áp dụng vào buổi sáng. Nó giúp cho hoa lan phát triển. Và những chiếc lá bị héo như thế này, nó sẽ dần được xanh và khỏe lại rất nhanh. Và nên áp dụng mỗi tuần một lần. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, nó sẽ hỗ trợ rất tốt. Và đến chiều thì lá sẽ khô lại. Cây sẽ rất khỏe mạnh. Những cây rất yếu, nó sẽ được hồi sinh và phát triển được rất nhanh. Các loại côn trùng như là nhện, riệp hoặc bọ trĩ sẽ không còn trên những cây hoa lan này. Các bạn sẽ thấy sự biến đổi tích cực ở những cây hoa lan này. Rất yếu và rễ sẽ được mọc lên. Chúng ta ưu tiên dùng những loại phân bón hữu cơ. Cây sẽ phát triển và luôn bền vững theo thời gian. Nó giúp cho cây cân bằng rất tốt. Các bạn cho thêm vào 500 ml nước.
Sau đó chúng ta sẽ tưới ngay vào gốc của cây. Và nên áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Để như thế này trong 30 phút. Và chúng ta có thể xen kẽ với những loại phân bón khác để giúp cho hoa lan được phát triển nhanh và dễ hơn. Luôn có những lựa chọn phân bón khác nhau, nhưng đây là cách tốt nhất để các bạn giúp cho hoa lan được phát triển bền vững theo thời gian. Sau đó các bạn lấy những cây hoa lan ra và hãy luôn đặt hoa lan ở nơi có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cây luôn được khỏe mạnh, xanh tốt hơn, lá sẽ cứng cáp hơn, và những cây hoa lan của chúng ta sẽ luôn được hồi sinh, khỏe mạnh. Nó sẽ hỗ trợ giúp cho những cây hoa lan yếu thì rễ vẫn được phát triển thêm và được hồi sinh, lá mới phát triển. Một loại phân bón rất tuyệt vời cho hoa lan xanh tốt. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Với những loại phân bón này, chúng ta cần phải có sự kiên nhẫn, nhưng nó sẽ rất bền vững. Khi các bạn sử dụng cách làm này, lá sẽ rất xanh, cây khỏe mạnh, mặt dưới của lá rất tốt. Và điều này sẽ thúc đẩy cho sự phát triển mạnh mẽ của những cây hoa lan. Và chúng ta sẽ luôn có được những cây hoa lan phát triển được nhanh hơn. Các bạn có thể xem thêm bằng những phụ đề mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Những cây hoa lan luôn được hồi sinh, phát triển được rất tốt và rất khỏe. Hy vọng từ những cách làm này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để những cây hoa lan yếu ớt, lá non vẫn phát triển thêm và hoa luôn giữ trên cành được lâu hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.